Ok, thì cái điều đầu tiên mà các bạn cần biết được á là định cư sang Úc mang lại cho các bạn những cái lợi ích gì. Thì những cái lợi ích đó thì chắc có thể là có rất là nhiều, mà mình sẽ đi chi tiết hơn trong cái video sau. Ở đây á, thì mình chỉ cần nêu cho các bạn cái lợi ích tốt nhất và cái lợi ích quan trọng nhất cho các bạn định cư sang Úc, đó là các bạn, mà không chỉ bạn thôi nha, mà còn gia đình bạn luôn, tức là vợ chồng con cái, sẽ được chính phủ Úc á, cấp cho các bạn á, cái gọi là cái PR, gọi là Permanent Resident, mà mình tạm dịch là thường trú nhân Úc á. Thì cái quyền PR này á sẽ cho phép bạn á, sang Úc sống vô thời hạn, và các bạn có thể ra vào nước Úc bất kỳ lúc nào, coi như Úc là một cái quê hương thứ hai của bạn luôn. Rồi đi kèm với lại cái quyền cư trú này á, thì các bạn còn sẽ được hưởng những cái trợ cấp xã hội khác, ví dụ như là trợ cấp khi mà nuôi con nhỏ nè, trợ cấp khi các bạn thất nghiệp nè, khi các bạn thu nhập thấp, rồi trợ cấp khi các bạn chẳng may các bạn bị tai nạn mất sức lao động, vân vân. Còn ngoài ra thì các bạn còn được hưởng cái lợi ích xã hội khác nữa, là y tế với lại giáo dục miễn phí, hoàn toàn miễn phí luôn. Thì đó là những cái lợi ích mà mình thấy là rất là tốt khi mà mình có may mắn để mình có thể định cư sang Úc. Thì nếu mà các bạn có cái quyền cư trú này rồi á, cái quyền thường trú này rồi á, thì các bạn sang Úc sống. Và nếu các bạn thường xuyên sống ở Úc trong vòng 4 năm á, thì sau 4 năm các bạn có quyền nộp đơn để xin vào quốc tịch và chính thức trở thành công dân Úc. Rồi, cái điều thứ hai á, mà các bạn cần biết á, là ngành nghề nào có thể định cư sang Úc. Thì muốn biết điều này cũng rất là đơn giản. Các bạn có thể dùng điện thoại, laptop, các bạn truy cập vào Internet, các bạn dùng Google, các bạn search từ khóa là Occupation List Australia. Thì từ những cái kết quả trở về của Google á, các bạn chọn những cái đường một cái trang web nào á mà có cái đuôi á là .gov.au. Tại vì những cái trang web có đuôi .gov.au á là bảo đảm rằng á, các bạn vào đúng cái trang web chính thức của Bộ Di trú và của chính phủ Úc. Mình xin lưu ý là các bạn, nếu mà các bạn vào những cái trang web mà không có đuôi .gov.au á, thì các bạn cũng có thể có thông tin, nhưng mà sẽ không có gì bảo đảm rằng các bạn có cái thông tin chính xác và cập nhật nhất. Tốt nhất là các bạn vào trang web của Bộ Di trú và của chính phủ Úc, các bạn xem thông tin. Thì sau khi các bạn vào trang web của Bộ Di trú rồi á, các bạn tìm cái đường link là Combine of Current List of Eligible Skill Occupation. Thì từ cái đường link đó các bạn sẽ có được một cái bảng liệt kê hết tất cả các danh sách ngành nghề có thể định cư sang Úc theo cái dạng định cư tay nghề. Thì các bạn có thể nhìn sơ qua cái danh sách này, thì mình có thể thấy được là những cái ngành nghề phổ biến ở Việt Nam nè,
ví dụ như là lập trình viên nè, kiến trúc sư nè, software tester nè, thợ điện nè, y tá nè, giáo viên nè, đầu bếp nè. Những cái ngành nghề này á rất là phổ biến ở Việt Nam và nó đang nằm trong cái danh sách có thể định cư tay nghề sang Úc. Và mình có thể thấy được thêm nữa là chính phủ Úc họ phân loại các ngành nghề ra 3 nhóm. Nhóm thứ nhất á, là long term, tức là nếu ngành nghề của bạn mà nằm trong cái nhóm long term á, thì các bạn có thể sang Úc theo dạng độc lập, tức là bạn không cần bảo lãnh của các tiểu bang ở Úc. Còn nếu mà ngành nghề của bạn á, mà nằm trong cái nhóm mà short term á, thì bạn cần phải có sự bảo lãnh của các tiểu bang ở Úc. Và nhóm thứ ba là regional, tức là bạn cần phải có sự bảo lãnh của các vùng tiểu bang nhỏ của Úc. Rồi điều thứ ba các bạn cần biết là visa nào có thể visa nào là visa tay nghề, rồi điều kiện của mấy cái loại visa này là như thế nào. Rồi trước tiên là mình nói về cái visa nào trước đi. Thì có 3 loại visa có thể định cư tay nghề được, là visa 189, visa 190 và visa 489. Thì visa 189 thì như mình nói lúc trước ở điều 2 á, là dành cho những người mà có cái nhóm ngành nghề nó nằm trong cái nhóm long term, tức là bạn không cần phải có sự bảo lãnh của các tiểu bang ở Úc. Còn visa 190 thì dành cho những cái người mà có cái nhóm ngành nghề nằm trong nhóm short term, tức là bạn cần phải có sự bảo lãnh của các tiểu bang ở Úc. Còn nếu mà ngành nghề của bạn mà nằm trong nhóm regional thì các bạn chỉ có một cái lựa chọn duy nhất là các bạn đi theo cái con đường là visa 489, tức là bạn cần phải có sự bảo lãnh của các vùng tiểu bang nhỏ của Úc. Thì điều kiện bảo lãnh của các bang nó khác nhau và nó có thể thay đổi theo thời gian. Thành ra các bạn muốn xem chi tiết điều kiện bảo lãnh của các bang thì các bạn phải vào trang web của các bang đó để tìm hiểu và phải theo dõi thường xuyên, tại vì nó thay đổi theo thời gian. Thì ở Úc này nó có 8 bang ở Úc nha các bạn. Thì bang thứ nhất là bang New South Wales nè, thứ hai là bang Victoria, thứ ba là bang Australia of Capital Territory, thứ tư là bang Queensland, thứ năm là bang South Australia, thứ sáu là bang Western of Australia, thứ bảy là bang North of Territory và thứ 8 là bang Tasmania. Thì bạn muốn vào trang web của các bang này cũng rất là dễ dàng. Các bạn search Google từ khóa tên của cái bang đó và cộng với cái chữ immigration là ra. Thì ở đây mình chỉ xin lưu ý nhanh là cái bang mà New South Wales với lại cái bang Victoria là nó có hai cái thành phố lớn, là hai cái thành phố mà Sydney với Melbourne thì hai thành phố này nó là hai thành phố lớn nhất ở Úc. Thành ra là cái điều kiện bảo lãnh của hai cái bang này nó khá cao, tại vì hai cái bang này nó hot. Mình cũng hiểu đương nhiên là tất cả những cái người mà nhập cư đều mong muốn là được sống vô hai cái thành phố lớn và hiện đại này Thành ra nếu mà các bạn mong muốn là các bạn có thể có cơ hội để sống ở hai cái bang lớn này thì các bạn nên lưu ý là các bạn trong quá trình làm hồ sơ thì cái điều kiện bảo lãnh của hai bang này nó khá cao, tại vì các bạn phải chịu cái sự cạnh tranh của các ứng cử viên giỏi khác, không chỉ ở Việt Nam mà còn những cái nước khác, ví dụ như là Singapore, ví dụ như là England, ví dụ như là Ấn Độ và các nước châu Âu khác. Nói về cái điều kiện bảo lãnh của ba cái loại visa này thì mình chỉ cần biết một cái điều
đơn giản là cả 3 loại visa này đều đòi hỏi các bạn phải ghi được tối thiểu 65 điểm theo thang điểm đánh giá của Bộ Di trú. Thì chắc là mình phải đi chi tiết vô cái cách tính điểm cho một cái video khác. Ở đây thì các bạn chỉ cần hiểu đơn giản là tại sao chính phủ Úc và Bộ Di trú Úc nó đưa ra cái thang điểm 65 điểm này. Thì cái mục tiêu đơn giản của họ rất là dễ hiểu là họ muốn dựa trên cái thang điểm đánh giá này để xếp loại, sàng lọc các ứng cử viên có thể định cư tay nghề sang nước Úc. Thì nó ví dụ như là các bạn còn trẻ nè, các bạn rất là giỏi Anh văn, các bạn có bằng cấp đại học chính quy đàng hoàng và các bạn có nhiều năm kinh nghiệm, thì đương nhiên là các bạn rất là dễ dàng để các bạn đạt được 65 điểm theo cái chuẩn của Bộ Di trú. Thì các bạn sẽ đạt được dễ dàng hơn so với cái bạn mà lớn tuổi hơn bạn, không có giỏi Anh văn lắm, rồi chỉ có tốt nghiệp cao đẳng và có ít năm kinh nghiệm. Thì nhìn chung trong 3 loại visa này thì visa 189 là dễ nhất. Tại vì nếu mà các bạn có được visa 189 thì các bạn có thể có PR ngay, và các bạn có thể sang sống ở bất kỳ vùng nào, tiểu bang nào ở Úc tùy thích. Còn 190 thì các bạn cũng có PR ngay nữa, nhưng mà các bạn có một cái sự ràng buộc là các bạn phải qua sống ở các tiểu bang mà bảo lãnh cho các bạn ít nhất là 2 năm. Còn 489 thì nó dễ hơn so với hai loại visa kia, nhưng mà 489 nó sẽ gian nan hơn một chút, là nó sẽ không có PR ngay, và các bạn phải qua cái vùng tiểu bang nhỏ, sống ở Úc, sống ở đâu vùng đó ít nhất là 2 năm nha. Rồi các bạn trong 2 năm đó các bạn phải làm việc ít nhất full time ít nhất là 1 năm. Thì nếu mà các bạn thỏa cái điều kiện đó thì sau 2 năm đó thì các bạn có thể xin để vào để có cái quyền thường trú được cấp PR. Cái điều thứ tư mà các bạn cần biết là các bước để làm mấy cái visa này như thế nào. Thì mình sẽ nêu lên từng bước cho các bạn biết. Bước đầu tiên là các bạn cần phải kiểm định bằng cấp và cái kinh nghiệm làm việc của các bạn. Thì tùy theo ngành nghề khác nhau mà ở bên Úc nó sẽ có những cái cơ quan kiểm định riêng. Và nếu các bạn muốn biết cơ quan kiểm định nào cho cái bằng cấp và kinh nghiệm làm việc của bạn thì các bạn vô cái danh sách cái tay nghề mà mình chỉ cho các bạn ở điều 1 Các bạn vô cái danh sách đó thì các bạn xem vào cái cột mà Assessing Authority thì nếu mà mình nêu ví dụ đi cho dễ hiểu, ví dụ như là cái nghề của mình là System Test Engineer, mình nhìn vô cái cột Assessing Authority mình thấy cơ quan kiểm định của mình là ACS. Vậy thì mình Google cái cơ quan kiểm định đó, hoặc là mình ấn vô cái đường link đó để mình vô cái trang web của cơ quan kiểm định đó. Mình coi là họ yêu cầu mình nộp cho họ những cái giấy tờ như thế nào để họ có thể xác nhận được là đúng là mình có cái kiến thức và cái kinh nghiệm làm việc trong cái nghề đó. Thì thường thì mấy cái cơ quan kiểm định nó hay yêu cầu là mình sẽ nộp cho nó những cái bản sao photocopy có công chứng bằng đại học, bảng điểm. Rồi nếu mà mình kinh nghiệm làm việc thì mình chứng minh như thế nào? Mình chứng minh bằng cách là mình viết mấy cái reference letter, rồi mình xin chứng nhận của cái công ty mình làm việc là mình đã làm cho công ty khoảng thời gian nào tới thời gian nào, rồi tính chất công việc của mình như thế nào, vân vân. Thì những cái đó thì viết như thế nào, cần phải nêu lên những chi tiết gì thì tùy theo cái cơ quan kiểm định mà họ sẽ đưa ra cho bạn. Thì bạn cứ vào trang web đó, bạn đọc cái yêu cầu của nó rồi bạn làm theo. Bước thứ hai là các bạn thi Anh văn. Thì cái bước thứ hai này các bạn có thể làm song song với bước 1.
trong lúc mà các bạn làm giấy tờ để nộp cho cơ quan kiểm định thì các bạn cứ ôn luyện thi Anh văn để các bạn đạt theo cái yêu cầu của Bộ Di trú. Thì các bạn có thể thi IELTS hoặc là PTE tùy theo cái sở thích và tùy theo cái sở trường của các bạn. Nhưng mà thời gian gần đây thì mình nhận thấy rằng thi PTE có thể dễ đạt điểm cao hơn. Thành ra nếu mà các bạn nào trước giờ chỉ biết IELTS thôi thì nên tìm hiểu thêm PTE. Nếu các bạn đang bị khó khăn trong vấn đề đạt điểm cao trong IELTS thì nên tìm hiểu để chuyển qua PTE, càng sớm càng tốt. Rồi, cái bước thứ ba thì sau khi các bạn có cái bằng cấp với lại có cái xác nhận của cơ quan kiểm định về bằng cấp kinh nghiệm làm việc của các bạn rồi rồi các bạn thi IELTS hoặc là PTE đủ điểm rồi thì các bạn làm tới bước thứ ba là các bạn vô cái hệ thống Skill Select của Bộ Di trú các bạn làm cái Expression of Interest gọi là EOI. Thì EOI nó giống như là một cái form online thôi, đơn giản bạn khai là thông tin cá nhân của bạn, bạn có xác nhận bằng cấp kinh nghiệm làm việc như thế nào, bạn có điểm Anh văn ra sao vân vân, và bạn muốn nộp theo cái visa nào. Thì Bộ Di trú nó đưa ra cái EOI này là để kiểm soát số lượng người nộp đơn xin định cư sang Úc mỗi năm. Nếu không thì có quá nhiều người thì có thể là nó xử lý không kịp, thành ra nó phải đưa ra cái hệ thống EOI này. Thì đối với visa 189 thì các bạn chỉ cần làm EOI thôi. Còn visa 190 với lại 489 thì các bạn làm EOI. Rồi đồng thời các bạn nộp cái hồ sơ của các bạn thêm để các bạn xin cho các tiểu bang bảo lãnh cho các bạn. Thì khi mà tiểu bang bảo lãnh cho các bạn đồng ý bảo lãnh cho các bạn thì bạn sẽ được cấp cho một cái tấm vé để các bạn có thể nộp để chính thức nộp hồ sơ trực tiếp vào Bộ Di trú. Rồi, khi mà bạn có được cái tấm vé để nộp hồ sơ cho Bộ Di trú rồi thì các bạn làm tới cái bước thứ tư. Cái bước thứ tư này thì nếu mà bạn được tới cái bước thứ tư này rồi thì gần như là 80% công đoạn của các bạn đã hoàn thành rồi. Phần lớn mọi người là rất là vui mừng khi mà có được cái tấm vé của Bộ Di trú là yêu cầu các bạn nộp hồ sơ. Tại vì bước thứ tư này là chỉ đơn giản là các bạn gom toàn bộ các giấy tờ hồi nào giờ các bạn làm, các bạn chuẩn bị các bạn nộp cho Bộ Di trú. Thì nếu các bạn trước giờ mà các bạn có sao nói vậy, các bạn hồ sơ của các bạn minh bạch rõ ràng thì hầu như cái rủi ro của các bạn bị từ chối visa nó rất là thấp. Các bạn chỉ cần chuẩn bị những cái hồ sơ thông thường thì gồm có những cái hồ sơ cá nhân, ví dụ như là passport, chứng minh nhân dân, làm cái form 80, rồi những cái giấy tờ về cái việc học hành của các bạn, ví dụ như là bằng cấp, bảng điểm, những cái giấy tờ về quá trình làm việc của các bạn, ví dụ như là hợp đồng lao động, bảng lương, bản sao kê ngân hàng chứng minh đó là bạn nhận lương, rồi bản giấy tờ thuế này kia. Rồi nếu mà bạn đi vợ chồng con cái thì đương nhiên là bạn cần phải nộp thêm những cái giấy tờ chứng minh cái mối quan hệ của các bạn. Ví dụ như là bạn cần phải có hộ khẩu, giấy đăng ký kết hôn, giấy khai sanh. Ngoài ra thì còn những cái giấy tờ khác, ví dụ như là bạn cần phải đi khám sức khỏe, có giấy chứng nhận của bác sĩ là sức khỏe của bạn tốt, ok, không có bệnh truyền nhiễm. Rồi bạn cần phải có giấy xác nhận của cảnh sát. Ví dụ như ở Việt Nam thì mình có là cái lý lịch tư pháp. Còn nếu mà bạn có thời gian sinh sống ở nước ngoài hơn 1 năm thì cần phải có cái sự xác nhận của police, cảnh sát ở cái nước đó là trong thời gian bạn sống thì bạn không có vi phạm pháp luật. Ok, thì những cái giấy tờ đó thì bạn gom bạn nộp cho Bộ Di trú. Ngoài ra thì mình có thể là đóng tiền. Đóng tiền thì có thể là 100 tới 200 triệu hoặc là có thể lớn hơn tùy theo số lượng người mà bạn nộp. Ví dụ như gia đình của bạn chỉ có vợ chồng bạn thôi thì số tiền nó ít, còn nếu mà mình có 2-3 người con thì cái số tiền nó cao lên tùy theo. Nhưng mà số tiền thì nó cũng không có quá cao, từng 100 triệu hoặc là 200 triệu hoặc là nhiều hơn một chút thôi chứ không có nhiều. Xin lỗi các bạn, trời tiết bữa nay trời Úc có nóng quá, thành ra mình đậu ở công viên, đậu ở bóng râm mà cũng nóng quá, thành ra mình chạy ra ngoài một chút cho mát. Thì chỉ còn một cái điều
Điều cuối cùng, điều thứ năm á, mà mình muốn các bạn cần biết á, là cái thông tin về định cư tay nghề ở Úc á, nó nó rất là dễ hiểu, và cũng rất là dễ tìm. Tất cả các thông tin đó đều được chính phủ Úc đưa lên công khai, rất là minh bạch. Các bạn chỉ cần chịu khó, các bạn đọc, rồi các bạn tìm hiểu để hiểu cho đúng cái ý của họ, rồi các bạn làm theo đúng cái yêu cầu của họ, là các bạn có thể tự làm hồ sơ thành công. Thì mình cũng lập ra một cái group Facebook để các bạn trong quá trình làm hồ sơ, các bạn có thể giao lưu kết bạn đối với nhau, rồi đặt ra những cái câu hỏi để có thể giúp đỡ nhau làm hồ sơ thành công. Thì những cái đường link, những cái trong cái video này, và là những cái đường link tới cái group Facebook, fanpage này kia, thì mình đều để ở trong cái description, ở bên dưới cái video này ha. Thì các bạn cứ việc vào, các bạn truy cập để các bạn tìm hiểu thêm. Thì ok, thì chắc là nói tới đây thì trong cái video này thì mình cũng có thể là nói hết tất cả các ý để định cư rồi. Còn những cái chi tiết như thế nào thì mình sẽ hẹn các bạn trong cái video sau. Chúc các bạn một ngày tốt đẹp.